Đũa ở các nước Đông Á như là Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản và Việt Nam không chỉ là dụng cụ ăn uống bình thường mà còn phản ánh văn hóa, phong cách sống và thậm chí cả tính cách của từng dân tộc. Ở Việt Nam, đũa mang vẻ mộc mạc gần gũi như chính con người của nước ta, thường được làm từ tre, thứ nguyên liệu mọc đầy ở các làng quê. Đũa dài vừa phải khoảng hơn một gang tay, lúc tròn lúc vuông, đầu không quá nhọn. Chúng không dài như ở Trung Quốc, cũng không ngắn như ở Nhật Bản mà ở tầm vừa đủ để gắp từ đĩa chung hay là bát riêng. Tre nhẹ, rẻ, thay mới dễ như trở bàn tay, hợp với cái nóng ẩm nhiệt đới. Dùng đũa tre vét bát cơm hay là làm tô phở, bạn sẽ thấy sự linh hoạt tuyệt vời. Nó không cầu kỳ, không phô trương mà giản dị giống như người Việt Nam ta vậy. Còn ở Hàn Quốc, nếu bạn bước vào một quán thịt nướng nghi ngút khói ở Seoul, bạn sẽ thấy những đôi đũa kim loại sáng loáng nằm cạnh bát cơm. Không gỗ, không tre mà là thép không rỉ. Nghe đã thấy lạ rồi đúng không nào? Chúng cũng dài cỡ hơn một gang tay, phẳng dẹt như một lưỡi kiếm nhỏ, đầu thì vuông vức. Nhưng tại sao người Hàn Quốc lại dùng đũa kim loại thay vì đũa tre hay là đũa gỗ? Hãy tưởng tượng lại khung cảnh vào giữa thế kỷ 15, triều đại Joseon đang ở thời kỳ đỉnh cao. Bên cạnh cung điện ở kinh đô ngày nay là Seoul, vua Sejong, vị vua vĩ đại sáng tạo ra bản chữ cái Hangul ngồi trên ngai vàng. Trước mặt ngài là một bàn tiệc thịnh soạn, bát canh đậu phụ cay đỏ rực, đĩa cá nướng thơm lừng và những miếng thịt bò thái mỏng còn bốc khói từ vỉ than. Nhưng thứ khiến người ta chú ý không chỉ là món ăn mà là đôi đũa trong tay nhà vua, không phải gỗ, không phải tre mà là đũa bạc sáng loáng, lấp lóe dưới ánh nến. Đũa bạc ư? Ở đâu ra vậy? Một cận thân tò mò thầm hỏi. Câu trả lời bắt đầu từ đây và nó không đơn giản như bạn nghĩ. Quay ngược lại thời gian về vài thế kỷ trước nữa, khi bán đảo Triều Tiên còn là vùng đất của những vương triều hỗn loạn. Nơi đây gió biển từ Hoàng Hải và biển Nhật Bản thổi vào không ngừng, mang theo cái ẩm ướt đặc trưng. Trên những cánh đồng lúa trải dài từ đồng bằng sông Hán đến chân núi Baekdu hùng vĩ, dân chúng quen dùng đũa gỗ như bao nước châu Á khác. Nhưng gỗ có vấn đề, để lâu trong cái ẩm ấy, nó mốc meo, cong vênh, thậm chí là nứt gãy. Với người dân bình thường thì chẳng sao, nhưng lên tới tầng lớp quý tộc, quan lại, những kẻ ăn mặc lụa là, sống trong cung điện, sơn son thiếp vàng, thì đũa gỗ ướt át, xỉn màu là thứ không thể chấp nhận được. Rồi một ngày, một âm mưu đen tối trong cung đình làm thay đổi tất cả. Một phi tần ganh ghét tìm cách hạ độc nhà vua bằng cách trộn chất độc vào bát canh. Nhưng khi vua dùng đũa bạc, món quà từ sứ thần ngoại bang chạm vào món ăn, thì điều kỳ diệu đã xảy ra. Đôi đũa đã đổi màu, từ sáng bóng trở thành xám xịt. Kẻ đầu độc bị lôi ra, đầu rơi ngay giữa sân rồng. Từ đó thì tin đồn đã lan khắp triều đình. Bạc không chỉ đẹp mà còn là một thứ giúp cho các bậc đế vương phát hiện độc dược. Các quan đại thần thi nhau sắm đũa bạc, biến nó trở thành biểu tượng của quyền lực và sự an toàn. Nhưng bạc đắt đỏ, chỉ vua chúa và quý tộc mới chơi được. Còn dân chúng thì sao? Họ không chịu thua, bắt đầu chế ra đũa từ kim loại rẻ hơn, đồng, sắt, rồi đến thời điểm hiện đại là thép không rỉ, rất bền bỉ. Nhưng câu chuyện không chỉ dừng lại ở lịch sử hay âm mưu cung đình. Hãy nhìn vào bản đồ Hàn Quốc. Hàn Quốc là một khu vực gồ ghề, núi non chiếm phần lớn diện tích, từ những dãy núi hiểm trở ở phía đông đến đồng bằng ở phía nam. Khí hậu nơi đây khắc nghiệt, mùa hè nóng ẩm, mùa đông lạnh buốt, gió từ Siberia tràn xuống. Đũa gỗ ở xứ này chẳng mấy chốc mà mục nát, còn đũa kim loại thì trơ gan cùng tế nguyệt. Người Hàn vốn thực dụng và sáng tạo, dần nhận ra kim loại không chỉ bền mà còn dễ rửa, một điều tối quan trọng với dân tộc yêu sự ngăn nắp, tinh tươm từ nhà cửa đến bàn ăn. Rồi cách họ ăn uống, đây mới là phần thú vị và đây mới là phần quan trọng nhất. Bạn đã bao giờ ngồi bên bàn thịt nướng ở Hàn Quốc chưa? Tiếng xèo xèo của những miếng thịt ở trên vỉ than, khói nghi ngút, mùi tỏi và tương ớt quyện vào nhau. Rồi hãy thử tưởng tượng, bạn cầm đôi đũa gỗ tròn của Hàn Quốc hay đôi đũa tre trơn của Việt Nam hoặc Nhật Bản để gắp miếng thịt bóng mỡ ấy mà xem. Nó sẽ trượt dài, rơi tõm xuống bàn là cái chắc. Đũa kim loại của người Hàn được rèn phẳng, mỏng, nhẹ, cứng cáp như một vũ khí bí mật, giúp họ chế ngự được món ăn từ thịt nướng, cá sống, rau trộn dầu mè, vân vân và vân vân. Mà nướng thì nó cũng không bị sao. Nó sinh ra để phục vụ sở thích ẩm thực của người Hàn Quốc, rất nóng bỏng. Thế là thời gian trôi qua, từ cung điện nguy nga đến những ngôi nhà tranh ở ven sông, đũa kim loại đã len lỏi vào đời sống thường nhật. Đến thế kỷ 20, khi Hàn Quốc hiện đại hóa, thép không rỉ trở thành một loại vật liệu mới, rẻ, bền và ai cũng dùng được. Nó không còn là đặc quyền của vua chúa nữa, mà là một nét đặc trưng của cả dân tộc Hàn Quốc. Dù bạn bước vào một quán ăn ở Busan hay một nhà hàng sang trọng ở Gangnam, bạn sẽ thấy những đôi đũa bằng thép không rỉ sáng bóng nằm gọn bên bát cơm. Đó là cả một câu chuyện lịch sử của người Hàn Quốc. Người Hàn cũng thường để đũa lên giá đỡ nhỏ hoặc song song bên cạnh bát. Đầu gắp thì sẽ hướng ra ngoài, không được để lộn xộn hay gác chéo.
Điều này bị xem là thiếu gọn gàng và đặc biệt kiêng kỵ. Với đũa kim loại sáng bóng, việc giữ chúng sạch sẽ ngăn nắp còn thể hiện sự tinh tế của người dùng. Trong một bữa ăn có người lớn thì cần phải chú ý cách cầm và đặt đũa để tránh bị đánh giá là vụng về hay là thiếu tôn trọng. Đấy là về đũa, còn về bát thì sao? Bạn có để ý, bạn có xem phim Hàn Quốc bao giờ không? Người Hàn Quốc không bao giờ cầm bát cơm lên khi ăn. Khác xa với thói quen bưng bát cơm thân thuộc của người Việt Nam, họ cứ để trên bàn và húp sùm sụp. Quay ngược lại thời gian một lần nữa, ta sẽ thấy bát cơm thời xưa không nhẹ nhàng như bát sứ hiện nay. Dân nghèo thường dùng bát gỗ to, thô và rất nặng, nhấc lên rất là mỏi tay. Tay kia lại còn phải cầm đũa, chẳng may mà rơi một phát thì đúng là nhà mất bữa cơm. Trong khi đó, quý tộc thì dùng bát bằng đồng hoặc bạc, vừa sang trọng nhưng lại càng nặng tay, không khác gì tập tạ. Và tất nhiên là không tiện bưng. Thế là từ vua chúa đến thường dân, thói quen để bát trên bàn dần hình thành như một luật bất thành văn của người Hàn Quốc và chẳng ai dám phá lệ này. Nhưng câu chuyện cũng không chỉ dừng ở chất liệu. Cách người Hàn tổ chức một bữa cơm cũng là một nguyên nhân lớn. Hãy hình dung một mâm cơm truyền thống ngoài Hàn Quốc, một bát cơm chính giữa, bên cạnh là bát canh nóng hổi, rồi đến hàng chục những đĩa bát nhỏ xíu. Ở bên cạnh từ là kim chi, rong biển đến cá khô, bày khắp ra như một bức tranh ẩm thực. Người Hàn dùng thìa kim loại để xúc cơm, húp canh, còn đũa để gắp thức ăn từ các đĩa chung. Nếu bạn nhấc bát cơm lên như người Việt, chuyện gì sẽ xảy ra? Một tay ôm bát, một tay thì cầm thìa, một tay lại tiếp tục gắp đũa, có vẻ như mọi chuyện hơi phức tạp. Và người Hàn chọn cách đơn giản hơn, bát cứ để cố định ở trên bàn và tay sẽ linh hoạt giữa thìa và đũa, nhanh, gọn, đúng kiểu thực dụng của họ. So với Việt Nam, nơi bưng bát giúp ăn cơm, ăn phở ngon hơn, tiện tay hơn thì phong cách Hàn Quốc hoàn toàn khác. Thêm một sự thật thú vị nữa, người Hàn rất coi trọng sự ngăn nắp ở trên bàn ăn. Khi bát cơm nằm yên, mọi thứ trông gọn gàng hơn, không ai phải lo bát nghiêng, nước canh sóng sánh hay cơm rơi vãi khi bưng lên. Điều này phù hợp với tính cách tỉ mỉ của họ, từ cách sắp xếp đũa thìa và mọi thứ khác sao cho gọn gàng và tinh tế. Trong khi đó, người Việt Nam lại thoải mái hơn, bưng bát vừa ăn vừa trò chuyện, thậm chí húp canh sùm sụp. Tự do chính là cái hồn phóng khoáng của người Việt Nam chúng ta, mà bây giờ ai ăn cơm không bưng bát chắc chắn sẽ bị bố mẹ mắng ngay. Sự khác biệt này không phải ngẫu nhiên mà là sản phẩm của lịch sử, khí hậu và cách mỗi dân tộc định hình những thói quen ở quanh mâm cơm. Ngày nay, dù bát sứ nhẹ đã thay thế bát gỗ hay bát đồng nặng trịch của người Hàn, nhưng thói quen để bát trên bàn vẫn là một phần không thể tách rời của văn hóa Hàn Quốc. Hay như đôi đũa kim loại nhỏ bé mà cũng đã chứa đựng cả ngàn năm phiêu lưu, từ những câu chuyện đầu độc trong triều đình đầy drama, qua những cánh đồng lúa cho đến bàn ăn khói lửa trên khắp thế giới. Và bây giờ có lẽ bạn cũng đã hiểu hơn tại sao người Hàn Quốc lại có những thói quen như vậy. Bạn có còn bất kỳ một thắc mắc nào không về việc người Hàn Quốc ăn uống hay làm bất kỳ một điều gì khác? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.